Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh. Bạn đã bao giờ nghe đến tỷ lệ vàng hay dãy số Fibonacci chưa? Những con số tưởng như chỉ mang tính toán học nhưng lại đang trở thành chìa khóa giải mã xu hướng thị trường Forex. Trong video này, chúng ta sẽ cùng khám phá Fibonacci là gì, tại sao nó lại được gọi là mật mã của thị trường, và quan trọng nhất, cách sử dụng công cụ Fibonacci một cách thực chiến trong giao dịch Forex như thế nào. Đây là một trong những bí quyết được các trader chuyên nghiệp sử dụng để xác định điểm vào lệnh, thoát lệnh và quản lý rủi ro hiệu quả. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên, chúng ta cùng tìm hiểu Fibonacci là gì. Fibonacci là tên của nhà toán học người Ý Leonardo Fibonacci, người đã giới thiệu dãy số nổi tiếng 0, 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, vân vân. Điểm đặc biệt của cái dãy số này đó là tỷ lệ giữa các cái số trong dãy tiến dần tới 1,618, còn gọi là tỷ lệ vàng. Tỷ lệ này không chỉ xuất hiện trong thiên nhiên, nghệ thuật, kiến trúc mà còn xuất hiện một cách kỳ diệu trong các biểu đồ tài chính, đặc biệt là Forex. Có thể thấy, ngoại trừ 4 số đầu tiên thì tỷ số giữa một số bất kỳ với số lớn hơn tiếp theo sẽ luôn xấp xỉ bằng 0,168. Tỷ số của hai số bất kỳ với số nhỏ hơn luôn xấp xỉ bằng 1,618 hoặc nghịch đảo của nó là 0,1618. Tỷ số của các số xen kẽ xấp xỉ bằng 2,168 hoặc nghịch đảo của nó là 0,382. Về các cái loại Fibonacci thì khi các bạn sử dụng TradingView hay là các cái nền tảng giao dịch khác như là MetaTrader 4, MetaTrader 5 thì các bạn có thể bắt gặp nhiều loại Fibonacci khác nhau. Nó có thể là Fibonacci thoái lui, Fibonacci mở rộng, Fibonacci vùng thời gian, Fibonacci kháng cự dạng quạt, vân vân. Các cái loại Fibonacci này khá là giống nhau và tương đối phức tạp, nên trader không nhất thiết phải biết hết các cái dạng kể trên mà chỉ nên tập trung tìm hiểu hai loại, đó là Fibonacci truy hồi hay là Fibonacci retracement và Fibonacci mở rộng, tiếng Anh là Fibonacci extension, tương ứng viết tắt là FR và FE. Nói về Fibonacci mở rộng thì tên tiếng Anh của nó là Fibonacci extension, là công cụ hiệu quả giúp nhà đầu tư thoát lệnh hay là chốt lời. Fibonacci mở rộng giúp xác định các cái mức giá mà một xu hướng có thể chạm tới. Nói cách khác, Fibonacci mở rộng hay là FE sẽ xác định thời gian của xu hướng chính sau khi kết thúc đợt điều chỉnh. Fibonacci mở rộng bao gồm các cái tỷ lệ như là 0, 0,236, 0,5, 0,618, 0,764, 1, 1,236, 1,618, 2,618, vân vân. Tuy nhiên, các cái mức chốt lời thường nằm trong cái khoảng từ 0,618 cho đến 1,618. Các cái mức ở dưới 0,618 thường không được sử dụng phổ biến bởi lợi nhuận lúc này sẽ bị hạn chế. Trong khi đó, các cái mức trên 1,618 rất khó xảy ra vì nó thường ở trong một xu hướng tăng hoặc là một xu hướng giảm dài hạn. Về Fibonacci truy hồi có người dịch nó là Fibonacci thoái lui. Tên tiếng Anh của nó là Fibonacci retracement, viết tắt là FR. Ở trong một cái xu hướng tăng thì không phải giá luôn luôn đi lên mà nó sẽ có những cái lúc điều chỉnh giảm. Lúc này thì FR sẽ giúp xác định các cái ngưỡng hỗ trợ, nơi giá sẽ chấm dứt đợt điều chỉnh giảm và đảo chiều tăng lên. Điều này tương tự với cái xu hướng giảm. Các cái tỷ lệ của dãy số Fibonacci bao gồm 0,236, 0,382, 0,5, 0,618, 0,764 và 1,0 chính là các cái mức thoái lui. Trong đó các cái mức 0,382, 0,5 hay là 0,618 là các cái mức thoái lui quan trọng bởi giá thường đảo chiều tại các cái mức này hơn. Và các cái tỷ lệ này có thể coi là các mức hỗ trợ trong một xu hướng tăng nhưng lại đóng vai trò như là một ngưỡng kháng cự trong một xu hướng giảm. Về vai trò của Fibonacci trong phân tích thị trường tài chính thì trong phân tích thị trường tài chính và đặc biệt là trong Forex thì dãy số Fibonacci được dùng như là một công cụ phân tích độc lập. Ngoài ra, nó còn là nền tảng để xây dựng các cái nguyên lý sóng Elliott, đồng thời ứng dụng vào xây dựng các cái mô hình cấu trúc harmonic. Nếu như các bạn tìm hiểu về sóng Elliott hay là harmonic thì các bạn sẽ thấy được là cái dãy số Fibonacci nó được áp dụng rất là nhiều ở trong đó. Và cái trường phái giao dịch sử dụng sóng Elliott nó cũng là một cái trường phái rất là hay mà các bạn nên tìm hiểu. Về cách thức cài đặt cũng như là sử dụng cái chỉ báo Fibonacci này thì đầu tiên nói về cài đặt. Thì cái chỉ báo Fibonacci nó nằm trong cái thanh công cụ Live Study. Đây ạ. Và các bạn muốn đưa cái công cụ này ra thì các bạn chuột phải lên cái phần Slide Study, các bạn chọn vào Customize. Sau đó nếu như các cái thanh công cụ nó đang nằm ở cột bên trái thì các bạn sẽ chọn đến nó và các bạn bấm vào Insert thì sẽ chuyển nó được sang bên phải. Và khi nó ở cột bên phải thì nó sẽ hiện ra bên ngoài như thế này.
Ở đây thì các bạn thấy là chúng ta có khá là nhiều những cái loại Fibonacci khác nhau. Tuy nhiên là chúng ta sẽ quan tâm chủ đạo đến hai cái, đó là Fibonacci retracement và Fibonacci expansion. Đó thì ở đây tôi đã đưa các cái công cụ này ra rồi. Trước khi sử dụng thì chúng ta sẽ thêm một số những cái thao tác cài đặt cho nó. Ví dụ tôi sẽ cài đặt cho cái Fibonacci retracement này. Tôi sẽ bấm vào đây và tôi để một cái vị trí bất kỳ này. Thì cái Fibonacci retracement này là chủ đạo, chúng ta sẽ dùng nó để tìm kiếm những cái vị trí thoái lui. Tức là chúng ta sẽ tìm những cái vùng mà giá nó hồi lại như thế này. Do vậy là chúng ta sẽ quan tâm đến những cái mức Fibonacci từ 0 cho đến 100%. Thế còn lại những cái mức khác, ví dụ ở phía dưới này nó có một số mức khác này, thì chúng ta sẽ bỏ những cái mức phía dưới này đi nhé. Thì sau khi mà đưa Fibonacci ra, chúng ta sẽ kích đúp vào nó này. Nó hiện ra những cái dấu chấm ở đây. Chúng ta chuột phải lên nó, các bạn chọn vào Fibonacci Property. Nó hiện ra cái bảng này. Chúng ta sẽ cài đặt những cái thông số cho nó nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ kiểm tra những cái thông số ở đây nó đã đủ các cái ngưỡng mà chúng ta cần phải quan tâm hay chưa. Fibonacci retracement thì chúng ta sẽ quan tâm đến cái mức 23.6 này, 38.2 này, 50 này, 61.8 này. Ở đây thì nó chưa có cái ngưỡng 0,764, thì tôi sẽ đưa thêm cái ngưỡng đó vào. Và mấy cái ngưỡng to hơn này thì tôi sẽ bỏ nó đi này. Thì tôi sẽ chọn vào đây nhé, tôi bấm vào delete này. Rồi tôi lại delete tiếp này, delete này. Rồi tôi muốn đưa thêm một cái ngưỡng Fibonacci vào đây thì tôi sẽ bấm chọn vào add. Và đây thì tôi sẽ nhập cái số đó là 0.764. Đấy, phía bên này thì tôi sẽ để là 76.4%. Đó. Và các bạn thấy là gì ạ? Khi mà chúng ta cài đặt như thế này thì các cái ngưỡng Fibonacci ở đây thì nó có hiện ra. Tuy nhiên tôi muốn hiện ở phía bên phải đây những cái vị trí cụ thể là giá nó bằng bao nhiêu. Đấy, ví dụ giá nó như thế này. Đấy, thì tôi sẽ cài đặt thêm ở đây cái ký tự đó là %đô la. Đấy, thì tôi sẽ cách ra này, sau đó tôi đóng mở ngoặc $, sau đó tôi đóng ngoặc lại. Tôi sẽ copy cái cụm ký tự này nhé. Rồi tôi sẽ paste nó ở những cái ô khác. Màu của cái Fibonacci này thì ở đây tôi để màu vàng để các bạn tiện quan sát. Các bạn có thể cài đặt thêm một số những thông số khác ở đây. Đấy, chủ yếu là chúng ta sẽ cài đặt thêm cái phần này. Xem là chúng ta nên cài đặt cái Fibonacci này ở những khung thời gian nào. Nhưng mà thông thường thì ở đây chúng ta để nó hiện trên toàn bộ khung thời gian. Rồi sau khi đã cài đặt những cái thông tin như thế này, tôi sẽ bấm chọn vào OK. Đó. Thế thì các bạn thấy là gì ạ? Sau khi mà tôi đã cài đặt như thế rồi thì các cái ngưỡng Fibonacci ở đây nó đã có cái giá bên cạnh rồi. Và tiếp theo tôi sẽ cài đặt Fibonacci expansion. Đấy, tôi tạm thời xóa cái này đi. Những cái thao tác cài đặt này thì chúng ta chỉ cần cài đặt một lần thôi. Và ở những cái lần sau chúng ta vẽ Fibonacci đó ra thì mặc định là nó sẽ hiện những cái thông số như là trước đó chúng ta đã cài. Chúng ta sẽ không phải cài đặt lại nhiều lần. Trừ khi là chúng ta bỏ cái nền tảng giao dịch đi và chúng ta cài lại nền tảng giao dịch thôi. Đây, tôi sẽ cài đặt cho cái Fibonacci này. Đấy. Thì cái Fibonacci này á, tôi cũng sẽ kích đúp vào nó này. Sau đó thì nó hiện lên những cái dấu chấm ở đây. Tôi sẽ chuột phải lên nó này. Tôi chọn vào Expansion Property. Rồi tôi cũng sẽ cài đặt các cái ngưỡng level cho nó này. Đấy. Thì ở đây Expansion thì nó mới chỉ thêm là 1618 thôi. Đấy, tôi muốn thêm một cái ngưỡng nữa đó là 2,618 thì tôi sẽ bấm chọn vào Add này. Và cái phần level ở đây thì tôi sẽ bấm vào đây là 2.618. Rồi chỗ đây thì tôi cũng sẽ ghi là FE 261.8. Và tôi cũng sẽ đưa thêm những cái mức giá vào đây này. Đấy, mở ngoặc này, %đô, đóng ngoặc này. Sau đó thì tôi cũng sẽ copy cái này, tôi paste vào những cái phần ở phía trên đây. Ở đây thì tôi sẽ chỉnh nó sang màu xanh này. Đây. Rồi, sau khi đã cài đặt những cái thông tin rồi, tôi bấm chọn vào OK. Thì đây là những cái thao tác cài đặt với cái Fibonacci. Rồi, bây giờ là cách sử dụng nó. Đầu tiên nói về cách sử dụng Fibonacci retracement. Để sử dụng được cái Fibonacci này thì chúng ta sẽ tìm kiếm cái điểm khởi đầu và cái điểm kết thúc của một cái nhịp sóng.
Đấy, thì tôi sẽ cho cái biểu đồ nó nhỏ lại một chút để tôi tìm kiếm cái điểm khởi đầu và kết thúc của cái nhịp sóng này. Ví dụ từ đây đến đây nó là một cái nhịp sóng. Đó. Thì tôi sẽ chuyển sang khung H4 này để các bạn dễ quan sát. Đây, nó sẽ là từ cái vị trí này đến cái vị trí này. Đấy, thì tôi sẽ bấm chọn vào Fibonacci retracement này. Cái điểm đầu tiên mà tôi chọn sẽ là điểm bắt đầu của sóng. Và cái điểm thứ hai mà tôi chọn sẽ là điểm kết thúc của sóng. Trong trường hợp các bạn tích chọn vào các cái điểm nó chưa chính xác lắm thì các bạn có thể kích đúp vào đó để điều chỉnh vị trí. Đó, thì sau khi mà chúng ta đã vẽ được cái Fibonacci bằng cách là nối điểm đầu của sóng và điểm kết thúc của sóng như thế này, thì chúng ta sẽ có được những cái ngưỡng mà chúng ta cần phải quan tâm. Đấy, chẳng hạn ở đây thì chúng ta có cái ngưỡng 38.2 này. Thì cái ngưỡng này ấy, nó là một cái ngưỡng mà giá nó phản ứng ở đây cũng rất là nhiều này. Đây, nó chạm rồi nó bật lên này, nó chạm bật lên này. Và đây thì nó cũng đi qua đó nhưng mà nó dao động rồi nó lại đi lên này. Đấy. Thì cái ngưỡng này rồi là ngưỡng 50 và ngưỡng 61.8 là những cái ngưỡng mà chúng ta sẽ quan tâm nhiều hơn. Đối với Fibonacci expansion ấy thì để vẽ được nó chúng ta sẽ cần 3 điểm. Đấy, tôi sẽ bấm chọn vào đây nhé. Rồi, điểm thứ nhất là điểm bắt đầu một cái sóng này. Điểm thứ hai là điểm kết thúc một cái nhịp sóng nhỏ này. Và điểm thứ ba, để điều chỉnh chính xác được nó thì chúng ta sẽ kích đúp vào cái Fibonacci này. Sau đó chúng ta sẽ kéo cái chân này. Đây ạ. Đấy, các bạn lưu ý là nó sẽ có một cái chân nữa nhé. Đấy. Và cái chân này thì chúng ta sẽ chọn đến cái đáy hoặc là đỉnh đầu tiên của một cái nhịp sóng. Thế thì ở đây tôi có một cái đoạn thị trường nó phát triển như thế này. Và đây là cái nhịp sóng đầu tiên của cái đoạn phát triển đó. Thì điểm đầu tiên này, điểm thứ hai này, điểm thứ ba này. Đấy, tôi có thể chọn vào cái điểm này hoặc là điểm này cũng được. Thực ra thì trong cái thị trường này nó không thể chính xác 100%, cho nên là cái việc mà các bạn chọn cái điểm này hay là điểm này thì nó cũng xem như nhau mà thôi. Đấy, chúng ta sẽ vẽ ra được những cái vùng giá mà chúng ta nên quan tâm. Và các bạn thấy ở đây này, thì khi mà giá nó đi lên, nó chạm vào cái vùng giá quanh cái ngưỡng FE 161,8% thì nó sẽ có những cái sự phản ứng như thế này. Đó, và nó vượt qua cái ngưỡng này thì nó sẽ lên cái mức cao hơn. Và cái mức cao hơn này thì ở đây nó cũng đã có cái sự dao động đấy ạ. Đấy, cách sử dụng các cái Fibonacci thì nó cũng rất là đơn giản như vậy thôi. Về một số những cảnh báo cũng như là mẹo khi các bạn sử dụng Fibonacci này, đó là các bạn hãy luôn kết hợp thêm các cái tín hiệu xác nhận như là nến, volume hay là trendline vân vân để có thể có được những cái tín hiệu vào lệnh tốt. Quá trình giao dịch cần phải quản lý vốn và stop loss hợp lý. Bất kỳ một cái chiến lược nào cũng thế thôi. Cái việc quản lý vốn nó là một cái việc rất là quan trọng và nó là một trong những cái chân kiềng giúp bạn có thể thành công với cái thị trường tài chính này. Bạn nên kiểm tra Fibonacci ở nhiều khung thời gian khác nhau để tìm kiếm cái điểm hội tụ. Hoặc khi các bạn nhận dạng ra được những cái nhịp sóng lớn hoặc là những cái nhịp sóng nhỏ thì các bạn có thể vẽ nhiều cái Fibonacci khác nhau. Và khi các cái Fibonacci nó được vẽ ra như thế thì chúng ta sẽ tìm kiếm được những cái vùng hợp lưu, những cái vùng mà có nhiều đường Fibonacci nó gần nhau. Và những cái vùng đó sẽ là những cái vùng mà chúng ta sẽ quan tâm nhiều hơn, bởi vì có thể đó sẽ là những cái vùng hỗ trợ hoặc là kháng cự mạnh. Và mẹo cho bạn đó là hãy vẽ Fibonacci khi có sóng rõ ràng, tránh thị trường sideways. Và có thể sử dụng Fibonacci kết hợp với Ichimoku hoặc là mô hình giá để nâng cao xác suất. Các cái cảnh báo cũng như là mẹo sử dụng trên đây cũng là những cái lời kết mà tôi muốn gửi đến các bạn khi tìm hiểu về Fibonacci. Trong quá trình tìm hiểu cái công cụ này hoặc là quá trình cài đặt nó, nếu như có gì khó khăn, thắc mắc, các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Trước khi rời đi, các bạn đừng quên cho video một like cũng như là bấm vào nút đăng ký để có thể cập nhật những thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành. Và nếu được, các bạn hãy share video này cho nhiều người khác để họ có thể tiếp cận được những cái thông tin hữu ích nhất về lĩnh vực giao dịch Forex. Xin chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.